Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhắc đến bánh cam chắc đây là món bánh tuổi thơ của rất nhiều người. Thì bánh cam làm không có khó đâu, quan trọng là mình cần lưu ý một vài điểm để khi mình chiên bánh không có bị nổ nè. Và cái lớp đường phủ lên trên á, mình ăn không có bị dính răng, giòn ngon lắm luôn. Công thức này á, thì Diễm làm cũng đơn giản, không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh cam với Diễm nha. Chuẩn bị cho phần nhân bánh thì Diễm có những cái nguyên liệu này. Đầu tiên mình cần là 20g gừng. Có gừng thì sẽ giúp cho cái nhân nó thơm, nó đặc biệt hơn. Tiếp theo là 100g đường thốt nốt. Nếu mà mình không có đường thốt nốt thì mình sử dụng đường cát thường cũng được. 200g dừa sợi, hoặc nếu mà mình không có dừa sợi này á, mình dùng dừa mà mình nạo ra nhuyễn á, ăn cũng ngon luôn. Dừa này thì dừa Diễm mua đông đá, vì vậy mình sẽ để tan rồi mình làm nha. Và nguyên liệu cuối cùng là đậu xanh. Ở đây Diễm đã nấu chín rồi. Thì Diễm nấu 100g đậu xanh với 400ml nước, 4g muối. Mình làm cái nhân nó mặn mặn thì nó sẽ ngon ha. Thì cái cách nấu Diễm có chia sẻ rồi. Diễm để cái link ở phần miêu tả video nếu mà mình muốn xem nha. Gừng thì mình sẽ lấy cái đồ bào mình bào ra cho nó nhuyễn. Nếu không có thì mình cắt nhuyễn ra cũng được ha. Sau khi bào xong rồi thì mình sẽ cho đường vào. Để làm đường tan dễ dàng thì Diễm cho nước. Diễm cho ở đây là 100ml. Và mình bắt cái chảo này lên bếp, mình nấu cho đường tan nha. Diễm sẽ bật cái lửa lớn và mình khuấy nhanh ha. Đường thốt nốt này Diễm cắt nhỏ nó ra, vì vậy nó cũng rất là dễ tan. Khi mà nước sôi mà mình thấy đường nó chưa có tan hết thì mình có thể hạ xuống lửa nhỏ ha. Lưu ý là mình làm cho đường nó tan hoàn toàn. Rồi mình bật lửa lớn lên trở lại và mình cho dừa. Cho dừa vào thì mình đảo thiệt là đều tay ha. Mình để cái lửa lớn cũng được. Và khi mà mình thấy nước nó đã rút vô dừa, còn lại như vậy nè, mình cần chút nước để mình cho đậu xanh vào. Mình xào thì cái đậu xanh nó sẽ mềm, nó ngon hơn. Khi mà thấy nước cạn như vậy rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình. Và mình đảo cho nó đều thêm tí xíu nữa, khoảng thời gian là 1 phút ha. Như vậy giúp cho đường nó thấm vào dừa thì sẽ ngon hơn. Rồi Diễm mới lấy đậu xanh đã nấu chín đó, Diễm cho vào. Tùy mình thích, mình có thể mang cái đậu xanh này mình đi xay nhuyễn. Còn Diễm nấu mềm như vậy đó, mình cho vào thì mình không có cần xay. Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn là 12g. Và bây giờ mình xào nhân ở cái lửa trung bình nha. Mình xào cho tới khi mà mình thấy nhân nó tạo thành khối là được. Cứ khuấy thêm một chiều hoặc là mình đảo đều thôi, rất là dễ dàng. Thời gian cũng nhanh lắm, chừng 4 tới 5 phút à. Nhân này thì mình không thể nào kiểm tra bằng cách là sờ xem nó còn dính tay hay không, mà mình chỉ quan sát thôi. Nó tạo thành khối và nó đặc ha. Mình nên làm cho nó đặc tí xíu. Hoặc là nếu để cho chính xác thì mình có thể cân. Thì lượng nhân nó dao động từ 480 cho tới 550g là đạt. Diễm cho nhân ra một cái tô như vậy. Và mình lấy một cái màng bọc thực phẩm mình sẽ đậy lên trên, tránh cho mặt trên của nhân nó bị khô. Thì cái nhân khi mình vo viên nó khó hơn. Để ở đây cho nhân nó nguội hoàn toàn, rồi mình mới mang mình đi vo viên nha. Mình cũng có thể làm nhân này từ tối hôm trước rồi hôm sau mình làm bánh cũng được. Để cho cái viên nhân nó dễ vo và khi mình cầm lên nó không có bị dính tay thì mình nên thoa dầu vào tay mình. Diễm đeo bao tay thì Diễm cũng thoa dầu lên cái bao tay luôn. Nếu mà mình không có cân thì mình chia nhân làm 25 phần bằng nhau, hoặc có cân thì mình nên cân cho nó chính xác. Thì mỗi viên nhân là 20g nha. Mình vo nhân cho thiệt là tròn thì khi mà mình bao bột ở ngoài sẽ dễ dàng hơn. Nhân sau khi vo xong thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho nhân bị khô. Bây giờ mình đi làm phần bột. Bột thì Diễm sẽ dùng bột nếp nha. Thì bột nếp hiệu nào cũng được hết. Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Mình cân ra là 200g. Và để cho bánh nó có cái độ giòn thì mình sử dụng thêm bột gạo. Đây là gói bột gạo mà Diễm dùng nè. Hiệu của Thái Lan luôn nha. Mình sẽ cân ra là 20g. Và để bánh nó có thêm một cái độ xốp và nó giữ giòn được lâu thì mình cho thêm bột nổi. Diễm cân ra là 3g. Bột nổi mình sẽ dùng cái loại là double acting, tức là không phải cái gói bột nổi Alsa là được ha. Diễm dùng cái hiệu này nè.
Về đường thì Diễm cần là 80g. Diễm lưu ý là mình không thay đổi lượng đường nha, thì nó sẽ ảnh hưởng lúc mà mình chiên. Dùng phối lòng mình trộn cho tất cả những nguyên liệu khô nó hòa đều với nhau. Cái bánh này có thể là cái bánh mà Diễm thử nhiều nhất luôn tại vì Diễm pha đủ kiểu bột để Diễm biết được cái độ giòn hoặc là để được bao lâu thì nó mềm thì Diễm thấy mình cần cho thêm khoai tây nữa. Khoai tây thì mình cứ bắt lên bếp mình luộc thôi ha. Thì Diễm luộc thường là 20 cho tới 25 phút thì Diễm thấy khoai nó chín. Lưu ý là mình sẽ luộc cho nó chín mềm luôn. Cách kiểm tra là mình cứ xuyên cái đôi đũa vào cái củ khoai tây. Mình thấy nó rất là dễ xiên, nhẹ nhàng là cái khoai nó đã luộc chín rồi. Và mình luộc xong thì mình mang mình đi nghiền liền thì nó dễ dàng hơn là mình để khoai nguội nha. Mình nghiền thì thật là nhuyễn dùng cái nĩa như vậy cũng được. Lượng khoai tây mình cần không có nhiều, chỉ 40g thôi, nhưng mà giúp cho cái bánh nó có một cái độ dẻo mềm xốp, nó không có bị cứng khi mà mình chiên. Nước thì Diễm cân ra là 120g hay là 120ml. Và bây giờ mình sẽ dùng tay mình khuấy theo một chiều như vậy nè, cho khoai tây nó hòa với nước và bột nó hòa từ từ vào. Rồi mình cứ bóp cho thật là đều ha. Bóp cho tới khi mà mình thấy nó không còn cái bột khô nữa. Mình có thể vừa bóp và mình vừa miết xuống cái thau bột đó. Như vậy thì bột nó sẽ tan đều ra hơn. Nếu mà mình có máy thì mình có thể nhồi bằng máy ha. Thì trong video bánh cam mè bánh cam lúc lắc Diễm có chia sẻ cái cách nhồi bằng máy rồi. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách nhồi bằng tay. Đó, mình thấy không còn bột khô nữa, như vậy thì mới đạt nha. Lúc này thì mình cho thêm nước vào. Và lượng nước Diễm có lưu ý là nó sẽ dao động từ 20 cho tới 30g. Mình nên cho 20g trước, nếu mà mình thấy khô thì mình mới cho thêm. Tại vì thà bột khô mình cho nước dễ dàng hơn là bột nhão mình cho thêm bột thì nó lại sai cái công thức. Đó, cho nước vào thì mình cứ bóp mình nhồi thành một khối như vậy. Nếu mà mình thấy bột quá cứng thì lúc này mình mới cho thêm nước. Và mình cho từ từ thôi nha. Mình nhồi bột khoảng từ 2 tới 3 phút cho bột thật là dẻo và mịn. Diễm dùng ở đây tổng cộng là 30g nước. Mình nhìn mình có vẻ thấy là bột nó hơi mềm, nhưng mà lúc mà mình cầm lên mình thấy nó sẽ tạo thành một khối, nó không có bị chảy. Đó, như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Hoặc là khô hơn một chút cũng được, chứ không có nhão hơn nha. Nhão hơn thì lúc mà mình tạo hình rất là khó. Đó, Diễm quay rất là kỹ, mình quan sát giùm Diễm nha. Như vậy thì cái bánh chiên xong nó giòn và nó có cái độ ẩm mềm rất là ngon. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại cho kín và mình để bột nghỉ 30 phút là mình mang mình đi gói được. Viên nhân mình cân 20g thì bột sẽ là 30g, tức là bột lúc nào nó cũng nhiều hơn nhân là 10g ha. Mình vo cái viên bột cho thiệt là tròn. Sau đó mình cầm ra, mình lấy hai cái ngón cái đó, mình vừa xoay và mình sẽ làm cho miếng bột nó dẹp ra. Đừng có to quá vừa đủ thôi, rồi mình mới cho nhân vô ngay giữa. Cách gói cũng rất là quan trọng, tại nếu mà mình gói không đều thì khi mà mình chiên nó cũng dễ bị nứt bánh. Cho nhân vào ngay giữa thì mình úp ngược lại và mình miết cho bột nó áp sát vào viên nhân. Khi mà hơn 2/3 của viên nhân rồi thì mình lật lên. Và bây giờ mình túm bột lại. Mình cứ vừa xoay viên bột và mình túm thôi. Công thức bột này thì Diễm chỉ làm 1/2 so với lượng nhân. Tại vì nếu mà mình trộn bột nhiều rất là khó trộn, nhất là mình dùng tay. Còn nếu mà dùng máy thì mình cứ nhân đôi công thức lên ha. Sau khi túm xong rồi thì mình sẽ xe cái viên bột cho nó thật là mướt luôn nha. Lưu ý là nó phải thật là mướt, nhìn không còn những cái vết nứt hay là cái chỗ mà mình díp mí lại nó bị hở đó. Như vậy thì mình chiên cái bánh nó mới đẹp, nó ngon. Rồi mình ấn cho cái bánh nó dẹp thôi. Vừa đủ thôi ha, đừng có ấn nhiều. Như vậy là xong. Và mình làm hết một lượt 12 cái bánh rồi mình hãy mang đi chiên nha. Nếu mà mình không đeo bao tay mình vo khoảng 5-6 cái bánh thì cái bột nó có thể dính ở tay, thì mình cứ rửa tay sạch rồi mình vo tiếp thôi. Dụng cụ để chiên thì mình nên dùng nồi có chất chống dính để tránh cho bánh nó bị dính thì có thể nó bị nứt khi mà mình chiên ha. Dầu thì Diễm sử dụng dầu 2 hướng dương, và cái nhiệt độ của dầu thì Diễm nghĩ mình nên cần chính xác. Diễm cần ở đây là 180 độ C, 356 độ F. Nếu mà mình chiên cái nhiệt của dầu thấp quá thì cái bánh nó lâu vàng. Vì vậy khi mà nó chín nó sẽ bị khô cứng lại không có ngon. Vì vậy mình nên có cái dụng cụ đo nhiệt độ của dầu nha. Thả bánh vào xong thì mình sẽ đợi cho bánh nó nổi lên trên.
Khi mà bánh nổi lên á, thì nó sẽ tự lật cái mặt ở bên dưới lên. Còn nếu mà không lật lên á, thì mình sẽ dùng đũa mình lật nhẹ lên. Và thời gian chiên là khoảng từ 9 cho tới 10 phút ha. Diễm đã canh rất là chính xác. Và trong khoảng 1 cho tới 1 phút rưỡi á, thì mình sẽ trở mặt bánh một lần. Như vậy thì bánh sẽ chiên nó vàng đều, nó nở phồng rất là ngon. Và khi nãy Diễm có nói là cái lượng đường cho vào cái vỏ bột á, không có được thay đổi. Tại vì nếu mà mình giảm lượng đường thì khi mà mình chiên cái bánh nó sẽ bị nổ. Cái này rất là quan trọng. Nếu mà mình làm y như công thức Diễm chia sẻ thì Diễm đảm bảo là mình chiên rất là an toàn, dầu không hề bị văng ra ngoài luôn. Khi chiên bánh được khoảng 9 phút á, thì lúc này mình sẽ đảo bánh một lần nữa. Và lần cuối cùng này á, mình chiên thêm 30 giây là mình vớt bánh ra được. Mình khỏ lên á, thì mình thấy bánh á, lúc này nó đã rất là giòn. Đó là như vậy. Mình chiên với nhiệt độ và thời gian đúng á, thì Diễm thấy á, bên ngoài cái vỏ bánh nó giòn rụm, bên trong nó vẫn còn dẻo mềm. Nhìn kỹ bánh mình thấy nó vàng đều rất là đẹp luôn. Vớt ra thì mình để ra một cái rổ nha, không có nên lót giấy, để ra cái rổ bằng nhôm là được. Và Diễm lưu ý là bánh này mình lấy ra như vậy, mình không đậy lại nha. Nếu mà mình đậy lại thì sẽ làm cho bánh nó bị mềm liền. Rất là giòn luôn, để Diễm quay gần cho mình xem. Bóp vào nè, giòn rụm luôn á. Và nếu mà mình không thích ăn đường á, phủ lên trên thì mình ăn như vậy cũng rất là ngon luôn. Bên ngoài thì xốp giòn, bên trong thì dẻo mềm và nhân thơm nữa. Video bánh cam này Diễm dự định là đăng hồi thứ 3 rồi, nhưng tại vì cái đường phủ lên trên ăn dính răng quá nên Diễm muốn thử lại thêm một lần nữa. Và Diễm thử lại Diễm thấy rất là hài lòng. Đường thì mình sẽ sử dụng đường cát nha, lưu ý là đường cát và 100g. Mình cho thêm vào 50ml nước và mình để cái lửa lớn mình sẽ nấu cho đường nó tan. Diễm lưu ý là đường cát, tại vì Diễm có dùng đường thốt nốt nè, hoặc là đường tán dạng như dạng cục thì khi mà mình làm chín giống như cái lượng nước trong đó còn làm cho cái đường mình ăn rất là dính răng. Như mình thấy chỉ cần thay đổi tí xíu nguyên liệu thôi sẽ làm cho cái bánh nó thay đổi rất là nhiều. Đó, mình nấu và mình canh cho tới khi mình thấy đường bắt đầu nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy là mình dùng đũa đó mình khuấy cho đều ha. Và Diễm lưu ý là mình không nên thắng thành caramel nha. Mình chỉ thắng cho tới khi mà mình thấy đường nó chuyển sang cái màu vàng nhạt là mình nhắc khỏi bếp liền. Tại vì mình thắng lâu quá thì đường nó sẽ đông cứng nè, mình nhúng bánh rất là khó. Đồng thời đường nó cũng dễ có cái vị đắng. Đó, như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp. Và mình cho liền vào 1 muỗng canh mè rang là 10g. Khuấy cho mè nó đều là mình nhúng bánh liền. Làm nhanh tay nha, tại vì đường nó rất là mau đặc. Thì với cái lượng đường này Diễm thấy mình nhúng 12 cái bánh là vừa xong, là đường nó vừa đặc luôn đó. Thì khi mà đường nó đặc, nó cứng mình khó lấy ra. Mình cứ cho ít nước vào, mình bắt lên bếp, mình nấu lại thì đường nó sẽ tan. Mình rửa cái chảo rất là dễ. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh cam rồi. Một món bánh tuổi thơ rất là ngon luôn. Mình ấn vào đường nè, rất là giòn, giòn rụm và ăn không hề bị dính răng, ngon lắm luôn. Và bánh này mình để ở bên ngoài nó giòn được 4 tới 5 tiếng. Mình không có đậy bánh lại nha, mình cứ để như vậy. Mình đậy lại sẽ làm cho bánh nó bị mềm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh cam. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.